Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với kênh YouTube của mình nhé. Thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái kinh nghiệm khi mà chúng ta đi một cái nhà hàng nào đó để ăn. Thì khi mà đi một cái nhà hàng nào đó để ăn á, cái điều mà trước tiên nhất mà chúng ta để đánh giá cái nhà hàng đó sạch hay dơ, đố các bạn là các bạn đi đâu để các bạn đánh giá. Mình nghĩ là các bạn có được câu trả lời trong đầu rồi đúng không? Khi mà các bạn đi một cái nhà hàng nào đó, không cần biết là nhà hàng châu Á hay nhà hàng Mỹ hay Trung Đông gì mình không cần biết, nhưng mà cái chỗ mà để đánh giá duy nhất cái nhà hàng đó là những cái đồ ăn của họ vệ sinh hay không vệ sinh, nhà ăn đó sạch sẽ hay không sạch sẽ, đó là cái nhà vệ sinh, đúng không mọi người? Đấy, khi mà chúng ta đi vào trong restroom của họ, đi vào trong cái nhà vệ sinh của họ mà cái nhà vệ sinh nó không được sạch và nó hôi và nó không được sạch, nó có phát ra những cái mùi không thật là vui lắm, thì mình thật sự là đánh giá thẳng luôn là cái nhà hàng đó mình bảo đảm là cái đồ ăn của họ cũng chưa chuẩn đạt vệ sinh đâu. Tại vì sao? Vì khi mà một cái nhà hàng mà các bạn nghĩ đi, một cái nhà hàng khi mà chúng ta một cái nhà hàng mà đa phần là người khách họ dùng nhiều nhất cái là nhà vệ sinh, mà bây giờ họ không chú trọng vệ sinh được cái nhà vệ sinh thì làm sao mà cái nhà hàng đó sạch được? Tại vì cái nhà vệ sinh nó nằm trong cái khuôn viên của cái nhà hàng, mà bây giờ mà cái nhà vệ sinh vô mà nó có những cái mùi không được vui và nó không được sạch, nó không được vui và nó không được sạch á, thì mình nghĩ là cái nhà hàng đó, mình nghĩ cái đồ ăn chắc có lẽ là cũng không hợp vệ sinh lắm thật sự. Thì mình cũng đi nhiều nhà hàng rồi, mình cũng thấy đa phần nha, mình nói đa phần luôn á, mình không phải nói gì ở đây, nhưng mà đa phần những nhà hàng của Mỹ thì họ take care, họ làm rất là tốt về cái vấn đề vệ sinh, cái nhà vệ sinh. Nhưng mà về cái nhà hàng châu Á thì đa phần là họ sẽ không chú trọng vệ sinh vào trong cái nhà vệ sinh đó. Mình hy vọng là khi mà mình làm cái video này, có nhiều người chủ nhà hàng nào đó mà coi được cái video của mình, thì mình nghĩ là các bạn nên cố gắng chăm sóc kỹ cái phần nhà vệ sinh của tiệm mình. Tại vì sao? Vì cái nhà vệ sinh nó sẽ đánh giá được cái tiệm của mình là sạch hay dơ. Đa phần luôn mọi người. Thật sự khi mà cảm giác đi, các bạn cứ cảm giác như vậy nè, khi mà chúng ta đi vào một cái nhà hàng mà chúng ta ăn uống xong mà chúng ta cần đi vệ sinh, và chúng ta đi vào một cái nhà vệ sinh mà nó có một cái mùi nó không hay và nó rất là dơ, giấy đồ dục lung tung, nhà vệ sinh không được cọ rửa, sàn nhà cũng rất là dơ và nước thì lẩm bẩm. Các bạn nghĩ đi, làm gì mà chúng ta còn hứng thú để chúng ta có thể ngồi ăn và thưởng thức cái món ngon trong cái nhà hàng đó được? Mặc dù cái nhà hàng đó món rất là ngon, đồ rất là tốt, nhưng mà khi đã bước vào nhà vệ sinh rồi đi ra là không muốn ăn nữa. Đó, đúng không mọi người? Chắc có lẽ là mình làm cái video này nhiều người cũng đồng ý kiến với mình lắm. Thì một cái đặc biệt nha, mình nói riêng thôi, mình nói riêng về cái nhà hàng thôi. Đối với nhà hàng, mình thật sự là mình nghĩ là cái nhà vệ sinh nó rất là quan trọng. Các bạn biết không, khi mà mình ở Illinois á, mình có đi một vài cái nhà hàng nha, họ phục vụ cả ngay chỗ cái restroom luôn mọi người. Đấy, họ phục vụ ngay cái restroom luôn. Các bạn tới, họ sẽ mở cửa cho bạn, và trong restroom đó có một người đứng để phục vụ trong đó luôn. Cái này là đối với những cái nhà hàng lớn. Còn khi mà chúng ta có một cái nhà hàng nhỏ thì các bạn không cần phải có người phục vụ. Mình là người phục vụ thẳng cái nhà vệ sinh đó, phục vụ cho cái vệ sinh nó sạch đi. Thì đó là cái chính. Thì cái nhà vệ sinh mà mình đi ở bên Chicago á, mình đi mình nhớ hoài không mình đi là mình nhớ cái nhà hàng này hoài luôn. Mình đi vô cái nhà hàng đó, các bạn đi vô, các bạn ăn uống xong, các bạn rửa tay xong, thì các bạn không phải là người mở cửa, mà có người mở cửa cho các bạn để tránh dơ bẩn cái tay của mình. Và khi mà chúng ta rửa tay xong thì họ có nước hoa dầu thơm á, họ xịt vô tay mình cho nó thơm. Xong rồi các bạn có thể cho tiền bo những cái người đó. Mà thật sự cái đó là đáng để cho chúng ta cho tiền bo, đúng không mọi người? Đó, thì mình cho tiền bo thì họ mở cửa cho mình đi ra, và các bạn không cần vịn cửa luôn nữa, thì nó đảm bảo vệ sinh cho chúng ta. Các bạn biết rồi, cái nhà vệ sinh là cái nơi mà bẩn nhất, cho nên khu vực ăn uống và cái nhà vệ sinh nó phải cách nhau. Và khi mà chúng ta đi vệ sinh xong thì không cần phải nói rồi, phải rửa tay cho sạch sẽ là điều không cần phải nói. Nhưng mà đòi hỏi trong cái nhà vệ sinh phải thật là sạch, không có tình trạng mà nước lẩm bẩm bên dưới. Các bạn bước vào một cái nhà vệ sinh mà bên sàn nhà bên dưới mà nước lẩm bẩm như vậy, làm sao mà chúng ta còn hứng thú để thưởng thức món ăn, đúng không mọi người? Đấy, cho nên mình hy vọng là những bạn nào mà là chủ nhà hàng
thì coi được video của mình, hoặc là chủ những quán nước đi cũng vậy, coi được video của mình á thì nên chú trọng vào cái nhà vệ sinh của cái khu vực trong cái nhà hàng của mình. Tập trung chú ý vệ sinh vào cái phần mà cái nhà vệ sinh trong cái nhà hàng của mình. Tại vì cái nhà vệ sinh nó sẽ đánh giá được là cái thức ăn của chúng ta nó có vệ sinh hay không. Và điều đặc biệt nữa, hôm rồi mình có đi một vài cái nhà hàng ở Houston, thì mình không tiện nói tên nha, mình không tiện nói tên đâu. Thì mình đi một vài nhà hàng ở Houston, thì có một vài nhà hàng làm cho những cái món ăn rất là ngon, nhưng mà đùng một cái con mình nó lại muốn đi vệ sinh, thì mình dẫn con mình đi vệ sinh xong rồi đi ra là coi như là không muốn ăn đồ ăn nữa. Đấy là các bạn nghĩ nó kinh tởm cỡ nào. Đó là một cái thứ nhất. Cái thứ hai, chưa bước vô cái nhà vệ sinh mà cái đường mà để đi vô nhà vệ sinh á, mà bên những cái vách tường mà đi vô, các bạn nghĩ đi, những thức ăn nó bắn lên trên cái vách tường đó mà không được lau chùi. Mặc dù cái bức tường đó là bằng gạch mọi người, bằng gạch men của chúng ta, lau chùi rất là dễ, xịt thuốc tẩy lên là ra hết, nhưng mà họ không chú ý đến vấn đề đó, không lau chùi cái chỗ đó. Và cái cửa bước vào trong cái đường để đi vào trong restroom thì nó rất là dơ, nó rất là bẩn. Rồi thêm một cái nữa, khi mà bước vào trong một cái nhà vệ sinh đó thì nước lại lẩm bẩm bên dưới chân của chúng ta, và giấy thì dục đầy sàn nhà, và bước vô trong đó nó có cái mùi rất là kinh khủng. Đấy, nó có mùi rất là kinh khủng, xin lỗi nha, mình không muốn nói cái nó kinh khủng như vậy. Đấy, thì bước vô nó rất là kinh khủng. Thì thành ra sau khi đã vệ sinh xong rồi, rửa tay xong hết, đi ra là coi như mình không muốn ăn nữa. Mặc dù cái đồ ăn quán đó được đánh giá là 4 sao rưỡi, rất là ngon, đồ ăn rất là ngon và rất hợp khẩu vị của người Việt mình, nhưng mà các bạn biết rồi, mình không còn hứng thú để chúng ta ăn nữa. Vì sao? Vì cái mình đi ăn nhiều nhà hàng thì mình cũng biết là khi mà chúng ta bước vào nhà vệ sinh mà nó dơ như vậy thì mình cảm giác là cái đồ ăn của cái tiệm nó không được vệ sinh và cũng không được sạch sẽ, cho nên mình quyết định là không ăn nữa. Đấy, nó rất là, mình thật sự mình khuyên là những ai mà đang có nhà hàng hoặc những ai mà đang có những cái tiệm mà phục vụ cho số đông người thì nên chú trọng vào cái nhà vệ sinh mình. Không cần các bạn phải làm cái nhà vệ sinh thật là đẹp, các bạn chỉ cần giữ vệ sinh cho cái nhà vệ sinh đó thôi. Tức là mình cọ rửa bồn cầu, sàn nhà và cái sink, cái bồn rửa tay và những cái kiến và giấy vệ sinh. Các bạn, mình chỉ cần làm những cái vấn đề đó thôi là ok. Mình chỉ cần vệ sinh cái sàn nhà cho nó sạch sẽ, cái bồn cầu cho nó sạch sẽ, không có tình trạng giấy mà rớt trên sàn nhà. Các bạn nghĩ đi, giấy rớt trên sàn nhà, và cái người mà đi ăn, bước vô trong cái nhà hàng đó, ăn xong ra mà đạp lên cái miếng giấy mà đi ra khỏi nhà vệ sinh, các bạn nghĩ sao? Đó, cho nên nó sạch sẽ tí, và bồn cầu cọ rửa cho nó sạch sẽ và không có tình trạng nước trên sàn nhà, và giấy vệ sinh thì dọn dẹp cho nó sạch sẽ. Nói chung là bước, và để thêm một vài cái mùi trong cái nhà vệ sinh đó cho nó thơm. Khi mà chúng ta bước vô cái nhà vệ sinh mà cái nhà vệ sinh thơm thì nó làm cho người ta nó thoải mái hơn, nó không có kinh tởm về cái nhà vệ sinh của cái nhà hàng đó. Thì các bạn biết rồi, khi mà chúng ta đến một cái nhà vệ sinh trong cái nhà hàng mà dơ như vậy thì chắc có lẽ là lần đầu họ đến cũng là cái lần cuối cùng họ đến với cái nhà hàng của chúng ta. Thì cho nên mình hy vọng là các bạn cố gắng phục vụ mọi người bằng cách là vệ sinh cái nhà vệ sinh của mình, cái restroom trong cái nhà hàng, trong khuôn viên của nhà hàng mình cho sạch. Đó là cái video mà ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người. Hy vọng là có nhiều người đồng tình và đồng ý với mình về cái vấn đề ngày hôm nay mình chia sẻ. Nếu các bạn đồng tình, đồng ý với mình thì có thể comment bên dưới. Để chi? Để cho những bạn nào mà đang sở hữu nhà hàng có thể đọc được những comment mà thật lòng của chúng ta, thì họ sẽ sửa chữa những cái đó và làm cho cái nhà hàng ngày một đi lên. Ok, thì video này mình sẽ tạm dừng tại đây, và hy vọng là các bạn sẽ thích video của mình. Nếu thích thì đừng quên ấn like, share và đăng ký kênh ủng hộ mình nha mọi người. Thì cuối video này thì mình cũng chia sẻ với các bạn luôn. Thì có một người chị mình vô tình quen biết trong cái thời Covid. Thì người chị này tên là Nga Võ. Các bạn, mình sẽ để cái đường link bên dưới. Chị tên là Nga Võ. Chị có một cái kênh channel chuyên nói về những cái luật, giúp cho người Việt chúng ta hiểu hơn về những cái luật bên Mỹ này mọi người. Thì chị Nga Võ rất là tận tình và tận tâm. Nếu như các bạn có thắc mắc những câu hỏi nào, các bạn có thể comment và hỏi chị, thì chị sẽ thật lòng và chia sẻ với mọi người về những cái kinh nghiệm và những cái luật nào mà chúng ta chưa biết trên nước Mỹ này,
thì chị có thể answer và chị có thể giúp các bạn tìm những câu hỏi để trả lời giúp các bạn, để cho các bạn hiểu thêm về những cái luật đó. Các bạn nhớ nha, chị tên là Nga Võ, mình sẽ để đường link bên dưới, thì bạn nào thích và có những câu hỏi thì có thể comment bên dưới hỏi chị. Và nhớ mọi người nhớ đăng ký kênh mình và nhớ đăng ký kênh của chị Nga Võ nha. Thì hy vọng là chị sẽ có nhiều video để chia sẻ cho chúng ta hơn. Ok, thì bây giờ thì mình sẽ tạm dừng video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé. Bye bye.